Yêu em đã từng nói với anh những gì đó, sao giờ đây em chẳng thể làm được. Kỷ niệm vây kín căn phòng anh với nỗi nhớ anh như muốn thét lên thật to. Một tình yêu sai chỗ, một khao khát lạc đường, vô tình chạm vào trong.